được kính mời quý vị đại biểu, quý vị khách quý cùng toàn thể bà con nhân dân cùng môn múa trầu của câu lạc bộ văn nghệ dân gian xã Bằng Hữu và các câu lạc bộ văn nghệ. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn các quý vị đại biểu, quý vị khách quý và toàn thể khán giả đã đến dự và cổ vũ góp phần vào sự thành công của chương trình. Cũng xin được trân trọng cảm ơn Ủy ban nhân dân xã Bằng Hữu, trường mầm non xã Bằng Hữu, các câu lạc bộ đàn hát dân ca xã Bằng Mạc, xã Hòa Bình, xã Thượng Cường, xã Gia Lộc, bộ phận âm thanh ánh sáng Đoàn Hà, thị trấn Đồng Mỏ đã phối hợp tạo điều kiện để chương trình diễn ra thành công tốt đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại.